40A. Cái thời gian trễ em chỉnh là 02, cái dòng em chỉnh là 63, kẽm em đang hàng là kẽm 0.15. Máy này có thể hàng được kẽm tối đa là 0.22. Anh em nào có nhu cầu thì liên hệ với em qua số điện thoại 0888 321 300. Đây, cái mối kẽm rất là trắng, rất là đạt yêu cầu. Xé là gách này nha anh em. Nếu mà kẽm mà khi mà hàng vào pin, nếu mà xé gách là đạt yêu cầu. Đây em test lại một đoạn. Máy kẽm rất là trắng, rất là đẹp luôn. Trong khi đó dòng chỉ chỉnh mới có 63 thôi mà kẽm ra cái mối hàng ra này rất là đẹp, xé là gách. Còn đó là kẽm 0.15 đó. Còn mà kẽm 0.22 vẫn hàng được bình thường anh em. Đây, thấy không? Anh em nào cần thì liên hệ qua số điện thoại của em nha, 0888 321 300. Một bộ như vậy là 950.000, có nắp đậy đàng hoàng luôn. Cái hộp gỗ là do cái xưởng gỗ chuyên nghiệp đóng, bề mặt rất là bóng loáng, rất là đẹp. Một bộ như vậy là 950.000. Anh em nào cần thì alo cho em, ship hàng toàn quốc luôn. Đây, có hàng rất là đẹp. Nè, cái món hàng này anh em thấy không, rất là đều, rất là đẹp luôn. Anh em nào cần thì alo cho em nha.